All right, welcome to another video by Dr. John Tran IELTS, and this is Miss Han. She's back, and then she's going to present some topics today. What are you going to present today, Miss Han? I'm going to for topic from chemistry to the cell, chemistry of living organism. So, you are going to present 4 topics from this one, chemistry, organic chemistry, right? And also like some topic from biology, am I right? Yes. Okay, please, you can start now. So I'm gonna do the biology first. Let's say going to, okay? Because remember, if you're in exam, you have to be formal. Phải trịnh trọng nếu mà em đi thi. So I'm gonna talk about the organic molecules in living organism and their function. Going to nha. Yeah, Con nào bị mất điểm trước, mắc những người mà đi phỏng vấn á, đi thi mất công lắm. Oh yeah, thank you so much. You're welcome. You have to be careful. Yeah. Biological organisms are composed primarily of very few elements. And the 6 commons are C, N, O, N, P, and S, which are carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, and sulfur. These are the 6 elements essential to living things. Most important element is carbon. Carbon is known as the element of life. Carbon easily bonds with itself and other atoms. It can form 4 chemical bonds, and carbon is found in many large and complex compounds. Large and complex compounds. Is found in many large complex compounds, and these compounds are called organic molecules. Called organic molecules. So living organisms are composed of organic and inorganic molecules, and organic molecules are called macromolecules. Macro means large, and macromolecules are the polymers that are formed from smaller building blocks called monomers. And poly means many, and mono means one. We have 4 different types of macromolecules. They are carbohydrate, protein, nucleic acid, and lipid. And with each different types of macromolecules, they have different polymers and monomers. So for example, with carbohydrate, the polymer of it is polysaccharide, and the monomer is monosaccharide. For protein, it is polymer is the polypeptide, and monomer is amino acid. For nucleic acid, the polymer is polynucleotide, and the monomer is nucleotide. For lipid, it is quite different. The polymer of lipid is triglyceride, and the triglyceride, and the monomer is glycerol and fatty acid. I'm gonna talk about some functions of these macromolecules. So carbohydrate it serves as a quick energy or a short-term energy storage.
We have like sugar, starch, or glycogen. They play a structural role in plants, in bacteria, in insects, and so the monomers of carbohydrates are monosaccharide, Monosaccharide. which knows as Simple C. sugar. Simple sugar. Yeah. Đường đơn giản. Simple sugar. And yeah, right. Which known as C6H12O6. And it has 3 different types, which are glucose, fructose, and galactose. So it all ended with OSE. So whenever we come up with a word ended with OSEs, it is intended to mention about carbohydrate. So let's talk about lipid. Lipid do not dissolve in water, or as we can say, that is hydrophobic. And there are many types of lipids. They can be fats, they can be oils, wax, steroids, or phospholipid. Steroids or phospholipids. Yeah. Phospholipid, steroid. So fast is saturated, and it can be known as a store energy. Oil is unsaturated. It also known as a store energy, and wax is a waterproof coverings. Steroid, I heard this a lot in medicine. Yes, steroid is basically this structure. Steroid structure, it's important to know something. Cấu hình steroid là gì? So basically steroid structure, it's when you have a ring, a 6-member ring. Nó có 4 cái ring lận, xong rồi 3 cái ring là 6 thành phần, 6 core C và một cái ring là 5 C. So there are basically 4 main rings in the steroid structure. 3 of them, it's how can I say 6-membered rings, and another one it's 5-member ring. And they are connected like this. Yeah. Okay. Or they can resemble the cholesterol molecule. Nó miễn sao là nó nhìn giống như là cái phân tử cholesterol vậy đó. Like for example, 4 cái ring như thế này cộng với lại những cái mạch mà nó như rẽ nhánh như thế này. Like for example, you have a lot of these steroids in the body. For example, aldosterone. Wait a moment. Let me just give you a name. Aldosterone, corticosterone, estrogen or beta estradiol, testosterone, and other things like that are steroid structures. Okay. Okay, but you can continue now. Yeah. And fats and oils are most function. Okay, just a moment, please. What did you say about 20 seconds ago? You talked about something about steroid. Yeah, đang nói về cái organic molecules. Okay. Yes, okay. Organic molecules in living organism. Oh, I think it is biology. All right, so I think that's it, eh? I think you need to talk about reactions of those organic chemistry molecules as well. Did you talk about it? No. Phản ứng học của nó đó nha, nhưng phản ứng điển hình của nó nữa. Thầy, cái này là em định lại xin trước đó thầy. No, I think it's better to just focus on the reaction and finish with this one. Okay, I'll give you some time, okay?
Okay, you can present the reactions of these organic chemistry molecules now. So I'm going to talk about the alcohol we know as ROOH. Is contain carbon bonding to the hydroxy group. Yeah, and the common examples we normally see is methanol or isopropanol. The OH bond is highly polarized and participate in hydrogen bonding. And hydroxy groups also, increase water solubility. Alcohols are weak acid and can also, act as a Lewis base. And there are some, reaction of alcohol. It can dehydration, concentrated acids, phosphorate. But I think it depends. It really depends on the temperature. If the temperature is 140 plus with ROH, that is going to form ether. Okay. Whereas if we have 180 180. yeah 100 No, 180. Bây giờ tao đọc là 100 ở đâu? Đọc là 180 ha. Yeah, 180 Celsius with excess is H2SO4. Okay. Then we be going to form an alkene. Alkene or sorry. What was alkene, right? Double bond, isn't it? Yeah. Right. We can also have the reaction between an alcohol. It's going to form ester by Ester by the esterification carboxylic acid. Another reaction I think is oxidation K2CCrO7. And it really depends on the temperatures. If the temperature is 1 Celsius, then we can 1 degree Celsius, you mean? Yeah, 1 degree Celsius. Wait, why is it 1 degree Celsius? Should be 100 degrees Celsius, something like that, right? Sao là có 1 độ? Right, like the primary alcohol or the second alcohol. Oh, I'm sorry. Nghe nó vô lý. Yeah, primary alcohol or secondary alcohol or tertiary alcohol. Yes. And if based on the different types of alcohol, we going to form different products. We can have aldehyde or ketone, or it can be no reaction if in the case of tertiary alcohol. In the secondary alcohol, it can form ketone. In primary alcohol, it can form I think yes. Aldehyde. Yes. For the oxidation. But it's very, depends on It depends a lot on the reactants. Yes, and the environment. Let's move to the ether. So ether, ROR. Ether are oxygen atoms by 2 bonds to carbons. Some commonly used ethers are diethyl ether or dioxane.
Diethyl ether, basically the one we use in veterinary practice, you know, vet. Thú y, veterinary practice to put animal to sleep, you know, to make animals sleep so they won't react when we do medical procedures on them. Để làm những thủ tục về y khoa, những cái mổ xẻ đó thì phải làm đánh thuốc mê chẳng hạn. But diethyl ether used to be used on humans, but not anymore. These days, diethyl ether can be used by kidnappers, you know, bắt cóc á. Chụp thuốc mê bắt cóc là cái đó đó, diethyl ether. Okay. Ether are unreactive compounds, and you know, there is a reaction called cleavage by acid. Sorry, what is it called? Cleavage, right? Cleavage, right? Cleavage by that's acid. That's a bit too much, I think. Nó hơi bị quá đáng. Cái đó nó hơi bị quá sâu, I think. Oh, really? I think so. Okay. Or maybe it's a different naming, maybe. Yeah. So I think I'm gonna amine. Yeah. Amine contains the functional group NH2 and HR or NR2, where R is hydrocarbon, and the hydrocarbon we already mentioned that in the last section. So you know, morphine, cocaine. Yes, of course I know them. Those contains amines. Amines substitution are known as amino groups. And also one thing I remember that is amide is you know, with NH bonds are capable of hydrogen bonding, which leads to the higher boiling points and water solubility. Yeah. And the lone pair of nitrogen can act as a base. Right. I think there's some reaction of amine. But I think it will be better if I can dig into the exercise. I think so too. Okay, you can go to the biology part now, I think. Oh, really? Yes, I think so. Okay, let's go to biology now. Which topic are we going to do now, right now? The biological importance of weak interactions. Okay, that's it. Okay, go on, please. So, you know, weak interactions are about 10 to 40 times weaker than covalent bond. So within an aqueous solution at a physiological temperature, weak interactions constantly break and can reform in an aqueous solution, whereas the covalent bonds do not. And why that is a weak interaction, but why is that important? So, you know, let's take an example. So a molecule of a DNA made up of two strands. Two strands, right? Yeah, two strands, and this strands. Strands. Hai strands. STR. Yeah. Two strands of strands, and these two strands are connected to one another by weak interaction, not by covalent bond. So we have like a what kind of weak interaction is that? Nó chính là hydrogen bonds.
Hai mặt Yeah. của amino hai mặt của cái DNA và DNA. RNA là hydrogen bond nha. Yeah. Okay. Like we have TA, GC, AT. Those like individual interaction is weak, but like in DNA we have like 1,000, like a millions of that. So all together it become strong enough to keep two strands of DNA from separating from one another. But also there are regions of DNA where they separated. Not on the whole strands are connected, but there are some regions of DNA that they separated. So they are important for activities like transcription or DNA replication. Yeah, if we don't have that weak interaction, then we couldn't have like some activities like transcription or DNA replication. So it's essential for biology. And there are 3 types of weak interaction. They are hydrogen bond, ionic interaction, and hydrophobic interaction. So hydrogen bond, I think we already discussed it in chemistry. It is a bond which involve a polar hydrogen and some other polar atom like fluorine, oxygen, or nitrogen. Ionic interaction, it is like made up of 2 ions, oppositely charged ions that stick together. And hydrophobic interaction, this one is new, I think. Hydrophobic interaction, it requires non-polar molecules in water. So water molecules form tons of hydrogen bonds with other molecules, and they stick to each other. And when they meet a non-polar molecule, so the non-polar molecule is non-polar and it cannot interact with water. So as a result, these non-polar molecules get excluded from water interactions. Like they sort of like lumped together, like being pushed out by all of the water molecules, and that is called hydrophobic interaction. Yeah, I think that is all I know about weak interaction. Do you think that I need to add something? Well, then you can talk again about like why water is so important for life, I think, in here, and what properties of water that ensure that life can continue to exist. You can talk about like for example the structure, 4 different structure of proteins and its biological functions. 4 cấu trúc 4 bậc của protein và cái chức năng về sinh học của nó. Yeah, I think. Can you say again about the water? What do I need to focus on the water part? Remember, first thing first, water is polar, nó phân cực. Yeah. It's polar, so it means it will dissolve almost everything that is also polar. Nó sẽ hòa tan được tất cả gần như mọi thứ mà nó phân cực luôn. So what does it mean? It means that if things are dissolved easily, then chemical reactions can happen much easier for them. Phản khoa học sẽ diễn ra rất là dễ dàng đối với chúng in biological organism, trong những cái sinh vật biological organism. And also nói về cái nhiệt dung riêng của nước, talk about specific heat capacity. I also told you that one before, I think.
Solubility is the first one, độ tan. The second one is specific heat capacity, nhiệt dung riêng của nước. Remember that water require about 4,200 joule per kilogram, joules per gram Kelvin, I think, or kilogram, is it? Let me check. Specific heat capacity of water, it's joule per gram Kelvin or degree Celsius. Kelvin hay degree Celsius đều được nha. Và một cái nhiệt dung riêng lớn như thế này chứng tỏ là điều gì? Oh, sorry. If I convert it into, it's actually 4,200 joule per kilogram Kelvin actually. Cái sau mới đúng nha. 4.200 joule trên 1 kg Kelvin mới đúng nha. Tại vì cái số trước là 4.2 nhưng mà nó chỉ áp dụng 1 gram thôi, còn cái này là 1.000 gram thì 4.200 là đúng rồi. So specific heat capacity is what? It's the energy required to raise 1 degree Celsius hoặc là độ Kelvin of 1 kilogram of substance. Lượng năng lượng cần thiết để tăng 1 độ C hay là 1 độ K của 1 kg chất nào đó. If a high specific heat capacity, what does it mean? It means that you need a lot of energy in order to change the temperature of the water. Mình cần rất nhiều năng lượng để mà thay đổi 1 độ C của nước. So it means that if the environment changes, water, which makes up like 70% of human or creatures, many creatures are made up of water, they can survive much better with a changing environment. Nó có nghĩa là nếu mà nhiệt độ môi trường nó thay đổi đột ngột chẳng hạn, thì vốn con người được tạo thành từ 70% nước, hoặc là các sinh vật khác cũng được tạo thành từ nước đi, nó sẽ có khả năng tồn tại tốt hơn nhiều, nó không có chết liền, hoặc nó sẽ tồn tại tốt hơn nhiều khi mà môi trường thay đổi. So it helps the survival, you know, nó giúp cho sự tồn tại của nó. What else then? Độ tan, nhiệt dung riêng, khả năng tạo liên kết hydrogen, and also the formation of hydrogen bonds, you know. It how can I say, it links molecules together. Nó liên kết các phân tử mà ưa nước lại với nhau. It links like hydrophilic. It can form hydrogen bonds. So it links polar molecules together. Nó sẽ liên kết những cái phân tử mà nó phân cực lại với nhau thì sao? So what does it mean? It can help chemical reaction happens to. Nó có thể giúp cho những phản ứng học nó diễn ra dễ dàng hơn chứ. Nữa. And then what else do we have? Nó còn nhiều cái tính chất khác của nước cơ. So water properties. Here you can talk about density, độ đậm đặc, khối lượng riêng của nước. Because density of water is basically quite high. Độ khối lượng riêng của nước khá cao nha. So it means that, what does it mean? Nó sẽ chìm xuống dưới được dễ dàng hơn. Còn nhiều thứ khác nó sẽ nổi lên. I'm not so sure if this one is important for life maybe. Tính phân cực polarity này, cohesion, tính kết dính với nhau nè, to form hydrogen bond, it stick things together. Vapor pressure nó là áp suất gì ta? Áp suất khí. Vapor pressure nó gọi là cái áp lực khi mà một thứ mà nó bốc hơi á, thì cái hơi nước vừa được tạo thành đó nó sẽ tạo áp lực lên cái bề mặt nước mà nó vừa bốc hơi ra, để mà nó ngăn cản cái sự bốc hơi thêm của những cái phân tử nước. Nó gọi là vapor pressure.
So basically, when you have water, for example, and then it evaporates into vapor, that vapor will immediately cause a pressure on the water. That pressure is called vapor pressure. In order to prevent further evaporation, để tránh cái sự bốc hơi thêm nữa. That's called vapor pressure. Any kind of gas or substance has this behavior, okay? Mọi cái thứ mà chất mà từ lỏng thành khí nó đều có cái tính chất này đó nha. Vapor pressure. Yeah. And you can talk about boiling point and melting point as well. Có thể nói về độ nóng chảy và độ sôi nữa. Because water has a high boiling point, so it means that it doesn't become a gas easily. And so it means many creatures and biological organisms can survive in watery environment. Tại vì cái nhiệt độ sôi của nước nó không có lên, nó không có quá là thấp, 100 độ C là không có thấp đâu. Thì nó sẽ đảm bảo nhiều cái sinh vật nó sẽ sống được trong cái môi trường nước đó, thay vì nó bốc hơi một cái là coi như không còn nước, nó chết chẳng hạn. Yeah. It can also ensure that fish, can survive in frozen environment. Trong môi trường mà nó quá lạnh đi, thì bên dưới cái lớp băng đó cá vẫn sống nha, tại vì cái bên dưới nước nó không có đến 0 độ C đâu, nó không có đóng băng. Yeah. And also what is it called? Thermal conductivity, sự dẫn truyền nhiệt đi. Thì cái nước thực sự nó là một cái chất dẫn truyền nhiệt kém. Và nó giữ cho cái lượng nhiệt bên trong nó thay đổi không có nhiều, do cái specific heat capacity là luôn nè, nó dẫn đến chuyện này nè. Cho nên là khi mà mình ở trong nước á, cái môi trường của nó, cái nhiệt độ nó không thay đổi nhiều, nó giữ cho mọi sinh vật nó ổn định. So basically inside the water, it doesn't let the temperature of the water or anything inside it changes quickly. So it ensures that life is stable in there. That's one more thing. Yeah. And what else? I think that's it. Yeah, a lot of things, but that's it, I think. Anything else? No, I'll take note for that, and I will look up to later. Okay, very good. Next one, I'm going to talk about some organic molecules. I already talk about carbohydrate and lipids. Now I'm going to directly into the protein. So protein perform many functions in cells and living things. It serves as structural proteins in living things like muscles and trees. It also acts as an enzyme to speed up the chemical reactions. It can also act as antibodies, which fight disease. Which fight diseases and foreign pathogens. You can use the word pathogen là những thứ gây bệnh đó. Foreign pathogens, những thứ mà gây bệnh mà đến từ ngoại bào, từ bên ngoài đưa vào. Yeah, pathogen. Also, it can serve as transport carriers in the body, like hemoglobin carries oxygen in the blood. Carrier, so maybe carrier. Ngoài cái hemoglobin ra, có thể nói về chữ albumin. Let's talk about albumin. That is also the thing that carries. What does albumin do? Nó là một cái. What does albumin do? It's as the most abundant circulating protein found in plasma. Nó còn abundant hơn cả hemoglobin nha. Nó còn nhiều hơn cả hemoglobin luôn á. Yeah. And it's synthesized by the liver hepatocytes. Okay, so what does albumin do? It helps keep fluid from leaking out your blood vessel into other tissue. Nó giúp giữ cho mấy cái chất dịch đó, nó không có đi ra khỏi đường máu, đi vào những cái mô. Thì nếu không gây phù rồi.
Nó cũng mang theo hormone, vitamin, enzyme xuyên suốt cơ thể nữa. Yeah. Tại vì sao? Rất nhiều hormones hoặc là vitamins nó có thể là nó là gốc dầu nha. Cho nên nó không di chuyển trong đường máu được do là nước nhiều. Cho nên nó phải được mang theo bởi một cái protein nào đó. So basically a lot of molecules can be fat soluble, you know, like hormones, vitamins, some vitamin are fat soluble as well. So it needs something to carry it. This something is albumin. Okay? Yeah. Like for example, vitamin A, vitamin D, vitamin E, and vitamin K. DK, D, E, K, A, DK là fat soluble, tan trong dầu. Vitamin B and C are water soluble. Okay? Nhóm B và C là tan trong nước, water soluble. Nhưng mà những cái thứ mà tan trong dầu bắt buộc nó phải có thứ để mà di chuyển nó trong máu, tại vì máu là môi trường mà, nhiều nước mà. Yeah. Hormone also, a lot of hormones are not water soluble, okay? Nhiều hormone nó không có tan trong nước được đâu. Tại vì gốc dầu, gốc steroid chẳng hạn. Okay, so what else can you talk about it? Albumin, yes. What else then? And protein made up of the monomers called amino acid, and there are 20 types of amino acid. I think more thing about proteins is that you know, we have amino acid, and then it's going to form peptides. And there are 4 types of peptides, which are dipeptides, which has 2 amino acid. Another one is tripeptides. It has 3 amino acid. Oligopeptides, it has 4 to 20, I think, 20 amino acid. And polypeptide, it has more than 20 amino acid. And with all that kinds of peptides, it's going to form proteins. And proteins, it has 4, you know, different types in gọi là cái kiểu hình này, kiểu first kiểu hình hả? How can I say that? Like primary or secondary or tertiary. Nó gọi là cấu trúc bậc á. Yeah, cấu trúc bậc. It's basically different structural level. Structural level. Or you can just say structure. Yeah, different like you have primary structure, primary, secondary, tertiary, and quaternary structure. Yeah, that's right. Những cấu trúc thôi, cấu trúc bậc 1, bậc 2, bậc 3, bậc 4 thôi. Yeah. And the last one is nucleic acid. Nucleic acid, they store and transmit genetic information like DNA or RNA, and they are made up of monomers of nucleotides. Yeah, I think that is all for the weak interaction and organic molecules. Okay. I think I'm gonna move to the roles of enzyme. So enzymes are catalysts. Catalyst. Âm đầu, nhấn âm đầu. Catalyst. Oh my God. Catalyst. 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 We already talk about catalysts in chemistry, I think. They speed up the reaction without getting changed by the reaction, or as we can say, being consumed without being consumed in the process. And the names of enzymes often end in ISE, like we have proteins,
DNAs, amylase. What? Gì? Cái Gì? amylase thì Amylase. amylase. Yeah. Amylase. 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 Amylase enzyme. Yeah. So they often ended with ISE. So whenever we come up to a word that end up with ISE, we can like understand that it mentioned about enzyme. Okay. And another thing in enzymes I want to mention is substrate, là cái chất nền ở đây, substrate. Substrate nó chỉ là cái tác chất thôi, chứ không phải chất nền đâu. Substrate là tác chất nha. Yeah. Tác chất cho một cái receptor nào đó, ví dụ tác chất của cái thụ quan cảm nhận trên tế bào là nicotine chẳng hạn. Like nicotine is a substrate of like some kind of receptors, nicotinic receptor, for example. Nicotine is a substrate that binds to the nicotinic receptors, chẳng hạn. Một tác chất để mà nó dính vào một cái gì đó. Yeah, binds into nicotine. There's a lot of substrate, có rất nhiều substrate nha. Có phải là acetylcholine, I heard about it? No. Chất dẫn truyền thần kinh, acetylcholine. GABA, glycine, rồi nicotine is actually nicotine is a neurotransmitter, chất dẫn truyền thần kinh. Ever heard about it? Yeah, rồi. Acetylcholine, yeah. Okay, please continue. So the substrate is the general name for the molecules that an enzyme binds to. So enzyme, they have a very specific substrate. It is dependent on the weak interaction between the substrate and the amino acid of the enzyme. We have 3 types of weak interaction: hydrogen bond, ionic interaction, or hydrophobic interaction. And some enzyme bind only one substrate, but some others can bind several types of substrate. And there are a few things I want to clarify for enzymes. So enzymes do speed up biochemical reactions. They do lower the activation energy of reactions. They do catalyze both direction of a reaction. But enzymes don't change the delta G of reaction. You mean the internal energy? Năng lượng nội năng của một phản ứng hả? Yeah, delta G. Okay. Enzyme don't change the direction of a reaction, and also enzyme don't affect the equilibrium of the reaction. So those things I think we need to memorize. I think that's all I know about enzyme. Okay. Do I need to add something? Maybe talk about like digestive enzyme, you know. Tại vì enzyme nó có nhiều chức năng lắm nha, nó không chỉ có là chức năng mà nói chung là enzyme tiêu hóa là chủ yếu. Like breaking down, you talk about amylase. You can talk about pepsin, you know. Yeah. Ever heard about pepsin? Of course. Pepsin and trypsin. In the stomach, we have pepsin and trypsin to break down proteins. We have lipase to break down lipid, you know. Oh, yeah. And we very also different have from the way we pronounce it in Vietnamese. Lipase, it's lipase. Okay, and then what else can I mention?
Nó thuộc về cái nhóm, bây giờ nếu mình nói về nhóm chất á, thì nó có là we have protease. Protease là nhóm enzyme tiêu hủy protein đó. Nó chỉ là một cái tên chung thôi, protease. We also have peptidase, enzyme đã tiêu hủy cái liên kết peptide đó, peptide bond đó. Like enzyme to break down the peptide bond we call peptidase. Yeah. Peptidase. But sometimes they are just like, groups, not like a specific substance. Nó là một cái tên nhóm chứ không phải là một cái chất cụ thể chẳng hạn. Or you can have enzymes that break down, like, you remember talking about alcohol, right? Yeah. So when people drink alcohol, when it gets to the liver, nó được chuyển hóa, nó bị oxy hóa lên thành là aldehyde. Sau đó cuối cùng oxy hóa thêm lần nữa nó lên là carboxylic acid. You remember that one? Yeah. When we talk about like alcohol being oxidized in the liver to become aldehyde, and then one more to become carboxylic acid, the enzyme is called alcohol dehydrogenase enzyme. Okay. Dehydrogenase, loại bỏ hydro, tức là sao? Tức là oxy hóa đấy. Cái sự oxy hóa là gì? Là sự cộng hydro vào hoặc là loại bỏ hydro ra. Cái đơn thuần cái tên, cái chữ oxy hóa là vậy đó. Cộng oxy vô hoặc là lấy hydro ra, hay lấy cái hydro nó ra. Nó chính là sự oxy hóa đấy. So alcohol dehydrogenase is an enzyme that oxidizes the alcohol molecule. Enzyme mà nó oxy hóa cái phân tử alcohol, nó chính là alcohol dehydrogenase enzyme. And once you have ethanol, which is ethanol, which is the aldehyde, you need another second alcohol, a second enzyme. It's called aldehyde dehydrogenase enzyme. The second enzyme will oxidize the aldehyde into carboxylic acid. It's called ethanoic acid. Or we also call it acetic acid. Acetic acid. Đó, hai cái tên enzyme để mà phân hủy rượu á, trong gan á. You can also talk about other enzymes as well, I think. But enzymes, what exactly they do? They catalyze the reaction. They help the reaction happen easier, giúp cho phản ứng diễn ra nhanh hơn, dễ dàng hơn, by lowering the activation energy. Nó làm giảm cái năng lượng, cái mức mà gọi là cái ngưỡng năng lượng á, để cho phản ứng diễn ra được. The lowering the activation energy. Okay, and what else? Okay, you can go to the next topic, I think, because that's enough, I guess. I'm going to the cell as the basis of life, cell theory. So the cell theory is, Robert Hooke is known as a father of this cell theory, and for some there are three fundamental techniques of cell theory, but I also found out that some places they said it four. The first one is all living things are composed of cells. So we have this order. Cell is going to the bigger one is tissue. Then we have organs, and the next one is system. And system is when it perform our body function. Okay. The second one is the cell is the basic functional unit of life. The third one is cells arise only from the pre-existing cells. And the last one, I kind of like go back and forth if I should put it in here. That is, cells carry genetic information in the form of DNA. Is it included in the cell theory?
Which one do you think included? Cells carry genetic information in the form of DNA. Yes, of course, you should mention that as well. Yeah. So that is, four fundamental techniques of cell theory. Okay. Okay. Okay, you should also talk about like how the cell can possibly form, the history of that. Is actually like a very, mystery. It's a mystery, that's why we are still trying to figure out, and there are theories about it. So Robert Hooke, he took a dead tree bark, and then he take a very small piece of that, and then he tried to draw them, like kind of like how the cell looks like, and it like in the box, I think họ đặt vào một cái box Yes. và gọi là cell. Okay. But Okay, so basically it forms by what's it called, chemical evolution, sự tiến hóa về hóa học, và sau đó mới tiến hóa sinh học cơ. And after that, biological evolution. I can talk about like the experiment of Wöhler experiment. Một cái thí nghiệm để chứng minh được là từ hợp chất vô cơ có thể tổng hợp thành hợp chất hữu cơ. So back then in the 18 something, in the 19th century, people used to believe that non-life, những cái hợp chất, những cái chất mà không có sự sống, non-life substances cannot react with each other to become life. They believe that life comes from a living force. Người ta ngồi đó tin rằng là cuộc sống hay là sự sống đến từ một cái lực nào đó siêu nhiên để nó cung cấp cái sự sống đó, chứ thực sự là những thứ vô tri vô giác, non-life, nó sẽ không thể nào mà tạo ra được sự sống. That's what people used to believe, that life has to come from living force, and that non-life cannot react to become something that is alive, come from a life. But Wöhler, he managed to synthesize urea from like inorganic molecules. So it proved that the common belief that people had at that time is wrong. Nó chứng minh được là cái suy nghĩ của người ta hồi đó là sai. Here, he was the first to synthesize an organic compound from an inorganic substance. Người đầu tiên luôn á, ông Wöhler này nè, Friedrich Wöhler. Wöhler, cái chữ W này đọc là V nè, và cái chữ O hai dấu chấm này là OE đó. Wöhler là người đầu tiên để mà tổng hợp nên một cái hợp chất hóa học hữu cơ từ những cái chất vô tri vô giác mà đó, từ những cái chất mà nó vô cơ. In 1828 he synthesized urea. Ông tổng hợp được cái chất urea, là một trong những cái chất hữu cơ mà đến từ sinh vật sống, bằng cách mà từ từ slowly, ổng cứ rất là từ từ, ổng đun cái dung dịch có chứa nước và ammonium cyanate. Xong từ khoảng 2-3 tuần gì đó mà ổng sau đó ổng đã chuẩn bị được bằng cách ổng đã tạo ra được cái urea đó sau một khoảng thời gian. Okay, and then significance. They helped to overthrow the vitalism or dualism theory supported by Berzelius. Cái thí nghiệm này giúp là để mà lật đổ cái thuyết mà vitalism, cái thuyết mà mọi thứ tối quan trọng sự sống phải được tạo thành từ những thứ mà nó cũng sống như vậy. Nhưng mà bây giờ ông đã chứng minh được là sự sống có thể bắt đầu từ những thứ vô tri vô giác như là inorganic molecules, Okay, that's one theory. And then
simple organic molecules will eventually get together to become macromolecules. Những cái thứ chất hữu cơ rất đơn giản nó gộp lại cùng nhau, nó tạo thành những chất mà đại phân tử, like proteins, sugar, nucleic acid, something like that, you know. And then biological evolution, sự tiến hóa về mặt sinh học, these macromolecules come together, they become cell. Mấy cái đó nó gộp lại cùng nhau thành tế bào. And then many cells will eventually come together and then they evolve even more. Nó phát triển còn hơn thế nữa. Okay, you can continue now. Kiểu can I have a moment? I need to go to the toilet. Okay, sure. I think I'm going to the cell dimension. Okay. So if an organism is made up of a single cell, then it is called a unicellular organism. Uni is one and cellular is cell, whereas the organism which are made up of more than one cell are called multicellular organism. Multi is many. Multi nha, phải multi đâu nha. Multi, cái chữ UL đọc sao? U với L thì là Âu. Multicellular organism. And as the size of the organism increase, as a result, the number of cells that they have also increased. But this does not count, it does not determine the efficiency of an organism or the function and the efficiency of a cell in a unicellular organism and multicellular organism will be the same. And living organisms are made up of different types of cells, different shapes and size. In our body, there are I don't know if this needed, but I still want to tell this. There are 4 types of cells in our body. They are stem cells, blood cells, muscle cells, and intestinal cells. Okay. Yeah, I think. Do I need to mention like the size? No, like because when I do the research and I watch some lectures, they also mention the unit of measurement. Yes. So we have. If you want to, of course. So we have at 0.1 to 5 micromet in diameter. Micrometer. Prokaryotic cells are significantly smaller than eukaryotic cells. Eukaryotic. So the small size of prokaryotic cells allows ions and organic molecules that enter them quickly diffuse to other parts of the cell. And similarly, any waste produced within a prokaryotic cell can quickly diffuse out. Can what? Can you? Yeah. Can quickly diffuse out. Can quickly diffuse. Yeah. But this is not the case in eukaryotic cells, which have developed different, structural adaptation to enhance transport. There are,
three type of view: electron microscope, light microscope, and naked eye. So the smallest is atom, which is equals to 0.1 nanometer. And then we have lipid, which is between 1 to 10 nanometer. And then we have respiratory, flu virus, bacteria, animal cell, plant cell, human egg, frog egg, and the biggest one is adult female, which is about 1 meter. So that is like the comparison of size of atoms from relative size of atoms to humans. Right. Okay, that's good enough, I guess. Do I right. need to Okay. What is the reason? Okay, you should also mention like what is the confine? What is the limit? What causes the limit of the cell? Why can't the cell be too big or too small? Cái vấn đề là tại sao nó là không quá to, không quá nhỏ được. Cái giới hạn cho cái kích cỡ của cái tế bào là như nào? Và cái gì gây giới hạn đó? Can I have a second to think about it? Yeah, so what caused that limit? Đơn giản một điều đó là gì? Nếu mà quá to thì là như thầy đã nói, nó sẽ hạn chế cái chuyện trao đổi chất một cách hiệu quả với môi trường bên ngoài, tại vì những cái khúc mà bên rìa của tế bào nó mới trao đổi chất được thôi, nhưng mà phần đông bên trong nó không trao đổi được. Còn nếu mà tế bào nó quá nhỏ thì nó lại không đủ cái lượng mà cell organelles, bào quang để mà nó thực hiện những cái chức năng bình thường. If the cell is too small, they would not have enough like structures inside the cell organelle structures in order to perform its normal function. But if the cell is too big, then the efficiency of transport or efficiency of exchange of materials between the cell and its environment become much less efficient. And that is not good for a living cell. So that's why there's a limitation in terms of cell dimension, you know, nó có cái giới hạn về cái chiều không gian, chiều rộng, chiều dài, chiều cao của nó. Okay, next one, it's prokaryotic and eukaryotic cells. Yeah. So every organism falls into one of two groups, eukaryote or prokaryote. Okay. Prokaryote are prokaryotic cells, prokaryotes. Prokaryote cells are unicellular organisms that lack membrane-bound structures. Yeah, and prokaryotic cells tend to be small or simple cells. It's measured around 0.1 to 5 micrometer in diameter. Diameter. In diameter, okay, diameter or diameter. There are a few things in a prokaryotic cell. They are nucleate, ribosome, cell wall, ribosome nha. Ribosome, yeah, ribosome, cell wall, cell membrane, capsule, and a few things more, but I think I forgot. I will look up them later. Right. And okay. Some examples of prokaryotic cells typically like bacteria nhé. Điển hình là bacteria. And also the
artery. Sorry? I don't know how to pronounce it. Can you pronounce it? Can you spell it? Cổ khuẩn có thể artery. I can't understand. Can you spell it? A-R-C-H A-E-A. Archaea is basically cổ xưa, cổ đại. Archaea means like very very old, like million of years old, you know. Nó gọi là cái con gì á, Archaea, mấy cái con vi khuẩn hoặc là những cái giống loài cổ đại, cổ xưa á. Like extremely ancient creatures. Yeah. You know, Archaea. But mostly we will always focus on bacteria. Right. And one thing to notice is that prokaryotic cells do not have nucleus. You know, prokaryotic cells DNA is usually found as a single chromosome of circular DNA, and also these organisms also lack other membrane-bound structures. Okay. So going into the eukaryote definition. So, you know, eukaryotic cells are organisms whose cells have a nucleus. Obviously, it's reverse to the prokaryotic cells, and other reverse. How can it be? Reverse because it has. Nó quay ngược là được hay gì? No, it's opposite. It's opposite. I'm sorry. Sao nó quay ngược là được? Opposite mới đúng nha, không phải reverse nha. Reverse là quay ngược lại á. Yeah. Opposite là đối nghịch. Yeah, and the organelles enclosed by a plasma membrane. And organelles are internal structures responsible for a variety of functions, such as energy production and protein synthesis. Photosynthesis. Yeah. Eukaryotic cells are large, around 10 to I think 100 micrometer. Yes. And it's complex. Very complex. While most eukaryote are multicellular organisms, there are some single cell eukaryote. But prokaryotic cells are much less complex compared to eukaryotic cells, and they are much smaller too. Vừa nhỏ hơn, vừa mà không có phức tạp bằng nữa. Yeah. Okay, and then có mấy màng? Số lượng màng, how many membrane? Do they have a nucleus? Do they have compartments? So compartments là những khoang chứa. Compartment là những khoang chứa. Like, do you have compartments for different cell organelles? Yeah. Nó có những cái khoang chứa riêng dành cho từng cái bào quan riêng không, hay là nó có tùm lum trong cái cell như thế? Yes, they do have. Dạ, thầy cái loại này. Alright, so basically prokaryotic cells. Pro là trước khi, nhân sơ tức là nó rất là sơ khai, chứ không phải sơ cứng đâu nha. Nhân sơ là sơ khai. Karyo là cái màng nhân á. So karyo means the cell nucleus. Pro mean before. Here's mean before, okay? Chứ không phải là chuyên nghiệp đâu. Pro here mean before, trước khi có màng nhân. Prokaryotic cells means like they don't have a nucleus. So no nucleus. They have no nucleus. They have no they have only like a single cell membrane. Nó chỉ có một cái màng tế bào đơn lẻ thôi nha. Only a single cell membrane.
And so basically all these cells, or they don't have any thing else, no cell organelles, nó không có những bào quang luôn á, then no cell organelles. They are ribosome, of course they have ribosomes. This is called 70S ribosome. Scattered in the cell. Những cái ribosome của cái con prokaryotic này chính là ribosome 70S. Thì là nó tọa lạc, nó tùm lum khắp cái tế bào luôn á, chứ nó không có tập trung vào chỗ nào cả. And also it's genetic material, vật chất di truyền của nó. It's how can I say, it's basically it doesn't evolve. Nó là cái dạng mà prokaryotic DNA, và cái dạng mà nó tròn tròn á is usually round shaped in plasmid. Trong vi khuẩn này nó có cái kiểu mà giống DNA tròn tròn á, trong cái cấu trúc gọi là plasmid. Và cái DNA đó nó khác biệt so với lại DNA của cái con mà nhân chuẩn nha. That DNA is different from eukaryotic cells. Okay, and also some prokaryotic cells possess a structure called cilia or ciliae. Nó gọi là lông mao. And some of them they have a structure called flagella hoặc là flagellum. Flagellum. Nó gọi là lông, nó gọi là gì ta? Nó gọi là roi, cái roi của nó. Để mà giúp nó di chuyển á. So some structure have the flagella or flagellum to help them move. That's about bacteria, you know. Đó là vi khuẩn đó. But besides, they are really simple. Cái cực kỳ đơn thuần, đơn giản luôn á. Và nó sinh sản bằng cách nào? Nó không có, thường là nó sinh sản theo cái kiểu mà sinh sản vô tính. Of course, these prokaryotic cells they breed by asexual. Reproduction, sinh sản vô tính. And then by particular binary fission, nó phân chia đôi thôi, nó chỉ phân chia đôi, đơn thuần là phân chia đôi thôi. Binary fission. They do not have sexual reproduction. It means like they do not need a male and a female. Okay, không cần cái con đực con cái nha. Nó chỉ phân chia đôi ra đơn thuần thôi. Ví dụ con E. coli for example. E. coli bacteria. They split once every 20 minutes. Cứ mỗi 20 phút, khoảng 20 phút á, là nó sẽ phân chia một lần. Từ một con thành 2 con. Sau 40 phút nó thành 4 con. Sau 1 tiếng nó thành 8 con chẳng hạn, something like that. If the environment is favorable, nếu mà cái môi trường mà nó ủng hộ, nó favorable cho cái chuyện sinh sản, if the environment is favorable for reproduction, they will just split, keep splitting and make a lot of bacteria, you know. If not, they will not breed. If not, they will not reproduce more. Nếu môi trường không thuận lợi thì nó không di chuyển, nó không sinh sản thêm thôi. Proliferation. Yes. Okay. And then what else should I say about it? The DNA form. Sorry. Cái dạng của DNA này. DNA của nó là cái dạng plasmid, cái dạng hình tròn tròn á. So basically the prokaryotic DNAs are actually round shaped plasmid, and they can be transmitted
plasmid can transmit genetic material to other cells. Những cái plasmid nó có thể chuyển những cái vật chất di truyền đến những tế bào khác nha, cho nên là vi khuẩn này nó dạy vi khuẩn khác cách chống thuốc kháng sinh là được nha. So basically, one bacteria can teach the other to resist the antibiotics, to resist antibiotics. Wow. They can do that, you know, like if one bacteria survive the antibiotics, they can basically evolve, nó có tiến hóa để mà nó chống lại được. And they evolve to survive the antibiotics. They can teach the other bacteria to resist antibiotics. And finally, you have a serious antibiotic resistance. Cuối cùng chúng ta có một sự kháng sinh rất là nghiêm trọng. Đó là lý do tại sao phải uống cho hết liều kháng sinh là vậy đó. That's why you have to consume, you have to finish your antibiotic regimen. All of it. Consume all of your antibiotics, okay? Do not save your antibiotics for later. Không có lưu lại, trữ lại, sợ để sau này chẳng còn xài đâu nha. Phải uống hết. You have to finish your antibiotic, okay? Yeah. But can I ask a question? Yes, please. Why, how can a cell teach others to resist antibiotic? Imagine if 1,000 bacteria die because of penicillin antibiotic. Okay? Penicillin, a kind of antibiotics. If one of them has a mutation, nếu mà một cái con vi khuẩn nó có một cái đột biến nào đó, if a mutation happen in a bacteria that helps it to survive, that mutation is in the DNA, right? Yeah. It can spread that mutated genes or DNA or genes to other bacteria. Nếu mà chỉ còn một con duy nhất nó sống có sót thôi nha, thì cái đột biến đó để giúp cho nó sống sót, nó nằm trong cái gene hay là cái DNA của nó có thể nó chuyển cái đoạn gene đó qua những con vi khuẩn khác nha. Yeah. Và những con vi khuẩn khác thì đương nhiên nó sẽ tạo ra được những cái protein để giúp nó sống sót khỏi cái thuốc kháng sinh đó chẳng hạn. Và từ từ nó nhân lên thôi. Trong khi những con khác thì nó chết, nhưng mà cái con mà kháng được nó sống và nó vẫn tiếp tục nó sinh sản. That's what I say by teaching each other how to survive, you know, to resist antibiotics. So the fight against bacteria antibiotic resistance continue. Cái cuộc chiến chống lại chuyện kháng sinh nó vẫn tiếp tục liên tục. Wow. Interesting. And then you can talk about eukaryotic cells now. Yeah. Nào bây giờ có nhân chuẩn rồi nè. Okay. Hello. Yes. So eukaryotic cells, they has plasma. They has a plasma membrane. Oh no. Organism whose cells have a nucleus or other organelles enclosed by a plasma membrane. And you know, eukaryote, they has a variety of functions. They are large, around 10 to 100 100 what? Micrometer. I'm sorry. Yes. And they are complex. And within a eukaryotic cell, each membrane-bound structure carries out a specific cellular functions. They have nucleus,
plasma membrane. They have ribosome. They have mitochondria. Mitochondria. Yeah, mitochondria. They also have cytoplasm. So eukaryote they include a lot of like a variety of organelles in them, and some example of eukaryote are animals. Eukaryotes are animals, plants, fungi, and those kind of things. Okay. Very good. Okay, also, so what else then? The DNA form of eukaryote cells is linear. And I think that's all I remember about. Eukaryotic cells has double membrane, okay? Nó có màng đôi nha. Yeah, it has a double membrane, and also it's called phospholipid. Phospholipid bilayer. Màng đôi phospholipid. It's a phospholipid bilayer, and also it has a nuclear membrane. Nó có cái lớp màng bảo vệ xung quanh cái nucleus. Nuclear membrane surrounding the nucleus, and this nuclear membrane has pores. Nó có những cái lỗ trên màng nhân để cho cái messenger RNA to escape, để giúp cho cái messenger RNA nó thoát ra ngoài trong quá trình sao mã dịch mã đó. In transcription and translation. Transcription là sao mã, còn translation là dịch mã ra. Nhưng mà nó phải có cái lỗ để cho messenger RNA nó trốn thoát ra khỏi cái nucleus nha, thoát ra được. And then what else do we have? Surrounding the nucleus we have mạng lưới nội chất. We have a endoplasmic reticulum. Một số thì nó có cái ribosome trên đó, nó gọi là rough ER. Some endoplasmic reticulum contains the ribosome of it. It's called rough ER. And some doesn't have the ribosome of it. It's called smooth ER. Nó không có cái hạt ribosome, mấy cái hạt ribosome trên đó thì nó thêm trơn láng thôi. Mạng lưới nội chất gồ ghề, mạng lưới nội chất trơn láng. And then we also have a structures called Golgi apparatus. You need to mention all these names, okay? Cái Golgi apparatus is to transport substances in and out of the cell. Yeah. Transport substances in and out of the cell. Nó di chuyển những cái chất vô bên trong và ra ngoài tế bào nha. Nó giống như là shipper vậy đó. Yeah. Just like delivery man. And then you have other cell organelles, for example, mitochondria. Mitochondrium là số ít. Mitochondria là số nhiều. Cái ti thể và cái lục lạp. In some cells from the plants, they have something called chloroplast. Là cái lục lạp á. Yeah. Which contains chlorophyll. Nó gọi là diệp lục, chất diệp lục. If you have a plant cell, they have chloroplast in there. But all the cell has mitochondria in it, okay? Tất cả mọi cell đều có mitochondria cả. And eukaryotic cells can perform more complex functions. Nó có thể thực hiện rất là nhiều những cái chức năng mà phức tạp hơn nhiều. Okay. Nhưng mà cái ribosome của nó là gì? Ribosomes is a ribosome of
prokaryotic cells are 80s. Ok, nó là ribosome kiểu 80s nha, chứ không phải 70s nữa. Yeah. And Thầy ơi, cái S đỏ nó có nghĩa là gì vậy thầy? let me check. Nó bự hơn nhỏ hơn nè, sự khác biệt giữa hai cái đó nè. Cái 70S, cái loại 70S thì là nó nhỏ hơn và nó có nhiều cái thành phần mà RNA hơn nếu so sánh với lượng 80S. Thầy nghĩ cái S là subunit á. Yeah. Subunit á. Thì cái có 3 loại RNA nha, there are 3 kind of RNA: messenger RNA, transport RNA, hay còn gọi là mRNA á. Yeah. We have transfer RNA, or we call them tRNA, and we have ribosomal RNA or rRNA. Thì cái rRNA là một phần cấu trúc của cái ribosome luôn á. Nó tạo thành cái ribosome luôn á. Yeah. Thì cái 70S này nó sẽ có nhiều cái thành phần rRNA hơn nếu so sánh với lại cái 80S chẳng hạn. I think, but I don't know exactly what this S means. Subunit, I think, yeah, the subunit. Nó là cái small subunit by 30S và larger subunit là 50S. Còn cái 80S này thì nó chứa một cái small subunit là 40S và một cái là 60, xong nó gộp chung lại và nó có đan xen với nhau nữa nha, chứ không phải là hai này cộng ra thành trăm đâu nha. Yeah. Nó đan xen với nhau nữa nha. Okay. And then cái 70S thì cái 70S nó có nhiều cái thành phần rRNA hơn. Okay. I have a question related to transcription and translation. Well, that's for later, I think, but yes, you can ask. Yeah, kiểu là in prokaryotic cells, the transcription and translation are coupled, right? But in eukaryotic cells, that process are not coupled. Process. Nó phải couple, nó phải đương đi chung với nhau chứ. They have to be, they have to happen at the same time, no? Really? I'm not so sure about this one, okay? I'm not so sure about being like couple or not, okay? But they must happen. Nó bắt buộc phải diễn ra thôi, không biết được là nó có couple hay không nha. I'm not so sure. Yeah. Okay. Right, anything else? No, I will check all the things that you have said me before, but I didn't, mention today later. I see. Right, okay, and then mình phải nêu ra cái thuyết cell theory đó. Mình phải nêu ra cái thuyết đó là cái thuyết mà symbiosis đó nha. Symbiosis. Thuyết sống cùng nhau. Symbiosis may indicate a theory that explain that simple cells like a prokaryotic can evolve to become eukaryotic cells. Nó giải thích được tại sao những cái tế bào đơn giản như là prokaryotic cell nó có thể nó tiến hóa thành là eukaryotic cell được. So basically, cái thuyết đó nó chứng minh được một điều là cái chuyện tiến hóa là có thật nha. This theory proved that smaller cells, prokaryotic cells, can finally evolve to become eukaryotic cells, you know. Những thứ đơn giản như vi khuẩn có thể tiến hóa lên thành những thứ phức tạp hơn. Một những bằng chứng đó là gì? There are evidence to prove that theory. Đầu tiên đó là cái ribosome của cái the first thing is that the mitochondria and the chloroplast has its own DNA and its own ribosome, which are prokaryotic in origin. Cái ti thể với cái lục lạp nó có cái DNA
và cái ribosome của riêng nó, nhưng mà gốc gác của những cái DNA và ribosome đó lại là gốc gác prokaryotic nha. Chứng tỏ là xa xưa nó từng là mấy con nhân sơ. And then mitochondria and chloroplasts has double membrane, which indicate that they used to have one membrane of their own, and one membrane come from a host cell when they consume that prokaryotic cell in the past, but they fail to digest. So that's why those cells, they live together with the host cell and help each other to survive better. Một cái bằng chứng nữa đó chính là cái ti thể lục lạp nó có màng đôi nha. Cả hai cái đều có màng đôi nha. Tức là một màng là ngày xưa là từ cái con vi khuẩn prokaryotic mà bị ăn vô, nhưng mà nó không có bị cái con host cell, cái con mà tế bào vật chủ á, nó không có tiêu hóa được. Cho nên là một cái màng nó nữa là từ cái vật chủ. Và cái con vật chủ và hai cái con này á, nó sống chung với nhau và nó giúp nhau tồn tại tốt hơn. Đó là cái bằng chứng thứ hai. That's the second evidence. And the third evidence is that mitochondria and chloroplasts can reproduce and make new proteins independently of the host, okay? Mấy cái ti thể và cái lục lạp á, nó có khả năng là nó reproduce, nó tự sinh sản và nó tạo ra các chất một cách mà độc lập với cái con host luôn nha, hay độc lập với con vật chủ luôn nha. Chứng tỏ là gì? Ngày xưa nó từng độc lập rồi. It means like back then they were different thing, you know. Đó là 3 bằng chứng rất quan trọng luôn á. 3 very important evidence, okay? And finally, you can see that the mitochondria and chloroplasts, they live inside of a eukaryotic cell. They are protected from a lot of environmental changes. So they do not need to evolve further. So that's why they still keep their prokaryotic DNA and prokaryotic ribosome, you know. Do là nó được bảo vệ bên trong một cái host cell, một cái eukaryotic cell, cho nên nó không có bị tác động bởi môi trường nhiều. Cho nên nó không có cần phải tiến hóa nữa. Cho nên là cái mitochondria và chloroplast nó vẫn giữ cái DNA và cái ribosome mà có nguồn gốc prokaryotic, nó không có tiến hóa sau hàng tỷ năm. You understand what I mean, right? Yeah. So 3 main evidence, 3 cái bằng chứng chính để chứng minh cái thuyết này. You need to mention that, okay? Yeah. Did you mention animal and plant cell and viruses? Yeah. Em có nói về tế bào động vật, thực vật chưa? Và viruses chưa? Yeah, chưa ạ. Oh, you haven't. Okay, then please do it. Yeah. So I think I'm gonna do the comparison between plant cell and animal cell. So plant cell is square and rectangular in shape, while the animal cell is they usually irregular and round in shape. They both have plasma or cell membrane. Plant cell they have a cell wall, while the animals they didn't have the cell wall. Plant cell they have nucleus, you know, present and lies on one side of the cell, while with animals the nucleus present and lies in the center of the cell. As you mentioned before, I remember the Golgi apparatus. Golgi apparatus. Yeah, Golgi apparatus. So the plant they both had the Golgi apparatus. Golgi Apparatus. Golgi. They also have they both have cytoplasm and ribosome. Plastic is only in plants, while animals they didn't have plastic. Plasmid. Yeah, plasmid. Anything else?
And và phải nói về cái do là nó có cell wall nên plant cell nó rigid, nó không di chuyển được. Normally, like plant cell cannot move because they are very rigid because of their cell wall, you know. But animal cell are much more flexible, nó sẽ linh hoạt hơn nhiều nếu mà là animal cell. Yeah. And then what else then? Plant cell contain chloroplast, but animal cell cannot. They do not have that, okay? Cả hai loại cell đều phải chứa mitochondria nha. Yeah. Both of them must contain mitochondria. Alright, viruses. What exactly are viruses? Nó là những cái thứ mà không sống nha. Viruses are non-life, okay, Miss Han? Yeah. They are non-life. And then what happened next is that they contain a protein capsid, một cái lớp bao xung quanh làm protein. They contain a protein capsid that helps them to evade the immune system of the host, để nó giúp nó lảng tránh khỏi cái hệ miễn nhiễm của cái con vật chủ. Yeah. But inside the viruses, they only contain DNA or RNA, okay? If it contain RNA, they're called retrovirus. Virus ngược á. Yeah. Why? Because when they inject their RNA to the host, khi mà nó chích cái RNA nó vào cái con host á, thì nó cần phải trải qua một cái quá trình đó là sao mãn, nó gọi là dịch mã ngược á. Because when retrovirus inject its RNA into the host, it needs an enzyme called reverse transcriptase enzyme. And then it turned RNA, it's turned into complementary DNA, or we call it cDNA, okay? Thì cái RNA này nó được biến thành cái gọi là DNA bổ sung, complementary DNA. And then other things happen, you know. But for normal viruses, it has DNA, it can just go to the host cell and then transcription and then translation, you know. Nếu mà con virus bình thường mà nó cứ vô tế bào, nó chích cái DNA thì là nó cứ transcription và translation bình thường thôi. Yeah. Và nó mượn cái bộ máy của tế bào chủ để mà nó sinh sản. And viruses, they borrow the host cell's mechanism to reproduce. Okay, nó mượn, tại vì vốn bản chất con virus nó mà không infect con host cell là nó sẽ chết trong một khoảng thời gian. Viruses, if they do not infect the host cell, they will die within some time, you know. They must borrow the host cell mechanism to reproduce, okay? Nó phải sống đậu, sống tầm gửi, chứ không nó chết. Okay. Anything else? And you need to mention, you need to look at what's it called? The lytic cycle of viruses. Còn một cái cycle nữa thầy quên mất tiêu nó gọi tên là gì rồi. We have the lysogenic cycle and lytic cycle of viruses. You need to talk about that as well, I think. And then that's it. I think that's it for today, I think. Thầy, cái này thầy còn nói là một loại là retrovirus và loại còn lại là cái con normal virus thầy. It's a normal virus and then a retrovirus, I think. Okay. Yeah. So next time you should talk about like the cell membrane, everything about it, okay? Yeah. Nó nhiều nha, nó sâu nha. And then cell cycle, cell reproduction, mình cần phải nói về cái chuyện mà cái gì ta? DNA replication. Phải nói về chuyện
nhân DNA đó nha. And then you need to talk about transcription and translation as well. Cái đó lớn lắm nha, cái khúc đó nó cực lớn luôn á. DNA replication, đoạn Okazaki fragment. Ever heard about it? Dạ, em có nghe Okazaki. Nhưng mà mấy cái này nó lớn lắm nha. These topics are big, you know. You need to talk about this one as well. And then cell membrane, and then cell cycle, vòng đời tế bào, nguyên phân giảm phân, mitosis, meiosis. Bản đồ chromosome complement, and chromosome map. Bản đồ chromosome là cái bản đồ gen, cái bản đồ chromosome một người có bao nhiêu nhịp sắc thể này nọ. One person, how many chromosome do you have? Something like that. Okay, anything you can find, okay? Yeah. For the next lesson, okay? Yeah. Okay, I have to go now. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.